nếu mà con làm 3 cái phân cảnh của Trọng Thủy Mỹ Châu á, hai người gặp nhau, tỏ tình yêu nhau, chịu đà, hỏi tội Trọng Thủy, và cái khúc cuối là An Dương Vương chém Mỹ Châu thả áo lông ngỗng rồi Trọng Thủy tới ôm á, thì về màu sắc á, má thấy sao nếu mà mình làm cái cảnh mà Mỹ Châu Trọng Thủy gặp nhau á, thì cho Mỹ Châu màu hồng đi, tại vì nó còn trẻ trung yêu đời. Trọng Thủy nó tới với Mỹ Châu ban đầu thật sự là một cái tình yêu thật chứ không phải là giả dối. Con nghĩ là hay là cho mặc bộ trắng đi, để mà mình làm cái bộ đỏ, để mà khi mà Trọng Thủy và An Dương Vương xung đột á, thì màu đỏ cho nó ra một cái nóng, cái đúng rồi, đó. màu này màu nóng, đúng rồi. Còn cái mà Mỹ Châu chết thì chắc chắn là màu trắng rồi. Màu trắng rồi, đúng rồi. Trắng rồi. Còn không có đi vào đâu được. Còn bộ giáp thì màu gì? Giáp thì màu đen, giáp đen á thì nó mới thể hiện ra, tức là nhân vật này nó mạnh dạn. Và để cho nó thấy một cái tang tóc nữa. Lúc mà nó ôm Mỹ Châu, một đứa trắng, một đứa đen, cho nó ra cái màu tang tóc. Khi buộc á là tay phải kéo áo cho nó thẳng. Rồi con buộc vô. Là con thấy không? Dạ. Nó ôm cả người của con. Cái đai này để nó che cái dây lưng này, nó không có thấy dây. Rồi nó xíu từ đây. Từ đây là một cái áo khoác. Rồi những cái cảnh khác khoác vô cho nó thước tha. Tại sao lại chọn cái màu này cho Mỹ Châu? Thì cái cảnh này á, là Mỹ Châu đã sống với Trọng Thủy rồi, thì không còn có cái nét hồn nhiên, nên không có chọn màu hồng hoặc màu xanh này kia, mình phải chọn cái màu cho nó điềm đạm xuống. Tôi đã làm cái nghề may trang phục cải lương là khoảng 30 mấy năm. Cái bản thân tôi á, khi mà nghe nói làm lại những cái gì mà từ xưa giờ mình không nghĩ tới á, thì bây giờ lại được có người tái hiện lại, thành thử ra tôi rất là cảm thấy là thích thú. Gia đình tôi có 4 anh chị em, mỗi một người thì là một khâu. Khi mình làm á, mình phải vẽ lên hoa văn lên trên vải, xong rồi mình mới kết từng hột mắt gà, mình kết vô rồi mình pha màu. Ví dụ cái nào mà yêu cầu nhu thì mình ấy màu một màu cho nó nhu đậm lợt, còn muốn nổi thì mình phải pha nhiều màu lên để nó nổi. Gia đình tôi cũng đã thực hiện những cái bộ trang phục này vào những thời năm đó, nên khi mà nghe đạo diễn muốn tái hiện lại thì những cái đó từ xưa thì nó đổ trở về là mình thực hiện được. Nếu mà vua chúa thì phải có rồng có phụng, mà nếu mà công tử tiểu thơ thì mình chỉ thực hiện những cái hoa văn thôi, mình tạo cho nó được một cái riêng. Tại vì á, mình may một cái bộ đồ cải lương á, thì trên đó mình phải vẽ hoa văn lên rồi mình phải kết từ hột vô. Tức là khi mình nhìn lên cái bộ đồ như thế này á, không hề thấy mối chỉ đó, thành thử ra công đoạn á, thì rất là nhiều, lớp này lớp kia, rồi tay, rồi tháng 2 tháng mới xong bộ đồ. Tôi á, rất là muốn truyền nghề lại cho thế hệ sau. Muốn học được á, là phải đam mê, là phải thích. Chứ còn bây giờ đưa ra này mấy đứa nhỏ nó nói thôi cái này xưa quá rồi, không làm. Đó là mình phải tìm những người nào mà thực sự tâm đắc, mà thực sự thích thì mình có thể truyền nghề lại. Khi bắt đầu làm cái bộ áo Thiên Nga này thì cái giai đoạn đầu tiên thì Trí làm việc với đạo diễn Leon. Leon rất là kỹ, cho mình xem những cái áo mà cải lương của ngày xưa luôn. Mà nếu mà đúng theo những cái cô đào ngày xưa mặc thì nó phải như thế nào, chứ không thể như cái áo ngày hôm nay được. Thì dựa trên cái đó thì công ty mới phát thảo ra, công ty sẽ cố gắng làm như thế nào để mà cái áo nó đừng bị mang cái dáng vóc quá tân thời bây giờ. Mỗi cái lông phải chọn ra rồi làm kỹ, đính trên từng cái thì chuẩn bị các nguyên phụ liệu thì công ty cũng nhờ người quen ở ngoài Hà Nội mua lông ngỗng chuyển vào đây. Tại vì trong đây mình cũng chả có thấy con ngỗng bao giờ cũng không biết mua cái lông nó ở đâu cả, cho đủ cái độ dài. Tại vì cái áo nó sẽ có từng cái tầng khác nhau, ví dụ như cái tầng trên thì cái lông nó sẽ nhỏ, cái đó bắt đầu mình sẽ có một cái nguyên liệu mình phải đính trên đầu từng cái lông để từ đó mình mới đính là cái áo được. Thì khi mà đầy đủ hết mọi thứ rồi thì công ty làm trong 1 tháng thì với 5 người thợ. Cũng thích thú ở cái điểm là mình được biết thêm nhiều hơn những cái gì thuộc về cải lương của Việt Nam, nhưng công ty thấy được cái công sức của ekip cũng như đạo diễn và cái sự kỹ lưỡng của mọi người.